Trời mưa to quá các bạn ơi. Ố, có tiếng trẻ con. Ui, có một em bé. Ui, em bé này sao lại đang ngồi đây nhỉ? Em bé này xinh thế, nhưng mà chắc là đói lắm đấy nên phải ăn tờ giấy này. Nào, đưa tờ giấy đây. Thôi ăn tờ giấy đi. Đấy, em bé này thương quá các bạn ơi. Không biết là con nhà ai lại để em bé này ở đây. Xong rồi không cho gì ăn chứ, cho mỗi tờ giấy. Cho tờ giấy làm sao em bé ăn no được nhỉ? Thế thì bây giờ mình sẽ lấy lại tờ giấy nhá. Sau đó mình sẽ nhận nuôi em bé này nhá. Có bạn nào muốn nhận nuôi em bé này thì liên hệ với mình nhá.